Chiều cuối tuần, Thẩm Tiểu Phi hẹn Thịnh Ngôn ra ngoài đi dạo. Lần nữa gặp lại, khó tránh khỏi việc quan tâm đến cuộc sống của nhau. Dạo này bà thế nào, vẫn ổn chứ? Thịnh Ngôn gật đầu, rất tốt. Còn cậu, tôi cũng rất tốt. Mỗi ngày đi làm bình thường. Lúc rảnh thì hẹn bà ra ngoài gặp mặt. Những ngày như thế này đối với tôi rất thoải mái tự tại. Nguyệt Giao dạo này vẫn khỏe chứ? Yên tâm đi, chúng tôi đều khỏe. Lượng người theo dõi trên mấy nền tảng ngày càng tăng. Giá quảng cáo cũng ngày càng cao hơn. Cộng thêm số tiền bán đồ cổ lúc trước. Cuộc sống hiện tại rất ổn định. Thẩm Tiểu Phi nghe vậy thì rất vui. Vậy thì tốt quá, hai người ngồi trong quán cà phê trên sân thượng. Ánh sáng ngoài cửa kính sát đất bỗng tối sầm lại. Rõ ràng là buổi chiều, nhưng lại khiến người ta cảm giác như đã đột ngột đến chạng vạng. Thịnh Ngôn cảm thấy hơi kỳ lạ. Sao trời bỗng dưng đổi sắc thế này, sắp mưa à? Thẩm Tiểu Phi vẻ mặt thản nhiên, đừng hoảng. Mấy ngày nay tôi có xem tin tức, gần đây sao 10 và một vài hành tinh khác. Do sự thay đổi của quỹ, đạo chuyển động sẽ nối thành một đường thẳng. Xuất hiện hiện tượng thất tinh liên châu, nó che khuất một phần ánh sáng mặt trời. Nên cũng là chuyện bình thường thôi, chúng ta cứ sinh hoạt bình thường là được, không cần lo lắng. Hóa ra là vậy, không ngờ cậu cũng quan tâm đến thiên văn học đấy. Cũng không hẳn là đặc biệt quan tâm, trên tin tức có nói rồi. Mấy vị giáo sư trong khoa cũng có bàn về vấn đề này. Thịnh Ngôn cũng không để tâm, đúng rồi. Lần này gặp mặt sao cậu không mang vài món đồ cổ tới? Nhất thời quên mất, để lần sau nhé, được. Đợi đến tuần sau tôi dự định nghỉ phép vài ngày. Lúc đó sẽ qua nhà bà ở mấy hôm. Tôi thèm đồ ăn bà nấu rồi, không thành vấn đề. Cậu muốn tới lúc nào cũng được. Nguyệt Giao cũng khá nhớ cậu đấy. Sau khi chia tay Thẩm Tiểu Phi, Thịnh Ngôn đã ghé qua siêu thị gần đó mua sắm. Trong nhà bà, sinh hoạt của Giang Hồng Nhạn tiêu hao khá nhanh. Lúc đi ngang qua lớp năng khiếu, Thịnh Ngôn tiện đường đón luôn con gái về. Mẹ mua nhiều đồ ăn ngon quá, đúng vậy. Mua khá nhiều đồ, tối nay chúng ta làm món gì ngon nhé? Mẹ định làm món gì vậy? Pudding xoài con thích không? Giang Nguyệt Giao gật đầu ngay lập tức. Vẻ mặt đầy vui mừng. Con thích ạ, mẹ làm thêm vị dâu tây được không? Con còn muốn ăn tát trứng dâu tây nữa. Tất nhiên là được, con muốn ăn gì mẹ cũng làm cho. Tuyệt quá, theo yêu cầu của con gái. Cô đã làm ra vài món ăn. Giang Nguyệt Giao nhìn những món ăn tinh xảo bày trên bàn, cảm thấy vô cùng vui sướng. Món mẹ làm nhìn thôi đã thấy ngon rồi. Vậy con cứ ăn trước đi, mẹ tới ngay. Dạ vâng, cô ấy. Mở máy ảnh chụp vài tấm rồi gửi cho Giang Hồng Nhạn. Em có làm ít đồ ngọt, anh nếm thử đi nhé. Anh nhận được rồi, nhìn thôi đã biết ngon lắm. Giao Giao cũng nói vậy đó. Chứng tỏ tay nghề của em quá đỉnh. Đến trẻ con nhìn qua cũng biết ngay. Nhiều fan trên mạng cũng công nhận tài năng của em mà. Vậy anh cứ ăn đi nhé, em đi với con đây. Sau bữa tối, Giao Giao tắm xong thì về phòng nghỉ sớm. Mai còn phải đi mẫu giáo nữa. Vâng ạ, mẹ cũng nghỉ sớm đi nhé. Tối nay mẹ làm nhiều đồ ăn thế này vất vả quá. Thịnh Ngôn lắc đầu, không vất vả đâu, Giao Giao vui là được. Hôm sau khi đưa con đến trường mẫu giáo xong, Thịnh Ngôn định đi thăm Trần Niên. Hầu như tuần nào cô cũng ghé qua một lần, lần nào đứa bé thấy cô cũng rất vui mừng. Thịnh Ngôn ngồi trên ghế công cộng bên cạnh quan sát một lát. Thấy đứa trẻ ở đây sống vui vẻ như vậy, trên mặt cô cũng hiện lên nụ cười. Dì Thịnh, dì đến rồi ạ. Mê mơ, đang chơi trò chơi hả? Vâng ạ. Lúc nãy cháu đang chơi đại bàng bắt gà con với các bạn. Thú vị lắm à, vui là được rồi. Dì Thịnh dạo này có vui không ạ? Tất nhiên rồi, mọi thứ đều rất tốt. Một lớn một nhỏ đang ngồi trên ghế nói chuyện. Bầu trời bỗng nhiên tối sầm lại, đen kịt một màu. Cảm giác như một tấm màn đen khổng lồ bao trùm xuống, khiến lòng người thấy bất an. Trần Niên hơi lo lắng kéo lấy tay cô. Dì Thịnh ơi, trời bị sao vậy? Sao tự nhiên lại tối đen thế? Hôm trước đã nghe Thẩm Tiểu Phi nói qua chuyện này, nên Thịnh Ngôn lại thấy hiện tượng này cô cũng không thấy lạ lắm. Niên Niên đừng sợ, chỉ là ánh sáng mặt trời bị che khuất thôi, không sao đâu. Nhưng mà đáng sợ quá. Cứ tưởng sẽ qua nhanh thôi, nhưng nó đã kéo dài vài phút rồi. Trời vẫn tối sầm và ánh sáng ngày càng yếu đi. Thịnh Ngôn nắm chặt tay cậu bé. Niên Niên, cô đưa cháu vào nhà ngay đây. Cô Thịnh ơi, cô cũng vào nhà với cháu đi. Trời thế này đừng về vội, lái xe nguy hiểm lắm. Được rồi, cô vào với cháu. Thịnh Ngôn dắt tay Trần Niên đi vào trong. Trời bỗng tối sầm đến mức không thấy đường đi. Trong bóng tối, Thịnh Ngôn cảm nhận được lòng bàn tay Trần Niên đầy mồ hôi. Cô Thịnh ơi, cháu không thấy đường xung quanh tối quá.
Chờ chút để cô bật đèn pin điện thoại lên. Thịnh Ngôn vừa đưa tay vào túi định lấy điện thoại, bỗng thấy vệt sáng trắng lóe lên trước mắt, rồi cô mất đi ý thức. Chuyện gì xảy ra sau đó cô cũng không biết. Chỉ biết trong cơn mê man có người đang vỗ vào mặt mình. Cô Thịnh ơi, cô tỉnh lại đi, tỉnh lại đi. Thịnh Ngôn từ từ mở mắt. Trần Niên đang ngồi xổm bên cạnh cô. Mọi thứ xung quanh đều khiến cô thấy lạ lẫm, giống như đang ở trong rừng sâu núi thẳm. Niên, chúng ta đang ở đâu vậy? Cô ngồi dậy, nhìn quanh một lượt. Ngoài núi và cây ra thì không có tòa nhà nào cả. Chẳng phải nãy chúng ta đang ở viện mồ côi sao? Trần Niên mặt đầy vui sướng. Cô Thịnh ơi, cháu về rồi, cháu về rồi. Núi này cháu biết, nó ở ngay gần nhà cháu. Cháu thực sự về rồi. Cậu bé vô cùng xúc động, nước mắt rơi lã chã. Tim Thịnh Ngôn bỗng thắt lại. Y cháu nói đây là huyện Thanh Tùng. Lăng Tiểu Hà sao? Đúng à, cháu cũng không biết sao nữa. Lúc đó trời tối om, cháu sợ lắm. Mở mắt ra đã thấy ở đây rồi. Tốt quá, cháu thực sự về rồi cô Thịnh ơi. Cô mau theo cháu về nhà đi. Cha mẹ thấy cháu chắc chắn sẽ vui lắm. Xuyên không rồi? Hóa ra mình đã xuyên không. Giang Hồng Nhạn cũng ở thế giới này. Nhưng còn con thì sao? Con gái vẫn còn đang ở trường mẫu giáo. Thịnh Ngôn vô cùng lo lắng. Trần Niên vui mừng xong mới chú ý đến sắc mặt cô. Dì Thịnh, dì sao vậy? Mắt Thịnh Ngôn đỏ hoe vì lo lắng. Niên, con nhớ chuyện người nhà thất lạc dì từng kể không? Con nhớ ạ. Anh ấy cũng ở đây. Trần Niên nghe vậy liền nở nụ cười. Vậy thì tốt quá, dì Thịnh cũng gặp được người nhà rồi. Nhưng con của dì không thấy đâu nữa. Trần Niên bỗng nhớ ra, dì Thịnh còn có một cô con gái, tuổi còn nhỏ hơn nữa. Vậy phải làm sao đây? Em gái phải làm sao đây? Trần Niên cũng lo lắng theo. Lúc mới đến thế giới đó, cậu bé đã rất sợ hãi. Giờ em gái không tìm thấy người thân, chắc chắn cũng sẽ sợ lắm. Dì Thịnh ơi, dì về nhà với con trước đi. Sốt ruột cũng không giải quyết được gì. Chúng ta hãy tìm cách tìm người nhà của dì trước đã.